that we're seeing out of PRX, their last matchup. Mày đoán luôn là ai sẽ là người đầu tiên luôn mà. Hello em Milo. I remember even casting them against. Hello anh em hả? Mình vừa mới ăn cơm xong bạn ạ. Hơi muộn. Vừa mới ngủ dậy lúc 4 giờ, tắm rửa ăn cơm. Ăn cơm trưa lúc đi mẹ mới 4 giờ 30 phút chiều. Phải cắn lồn. Sinh hoạt giờ giấc kiểu đi. Mày. Phải là Milo Dinosaur em Milo ạ. Milo phải thêm tí bột Milo ở trên nữa. Play will we To go, and he also had some. Ủa? Không có Trinh à? Anh có kèo cọt gì đâu em Milo ơi, tiền ăn còn chưa đủ. Mẹ có mấy ngày nghỉ này còn không mẹ dám không book vé về Việt Nam nghỉ được tại vì đắt quá. À đủ, không có Jing à? Maybe come back in. Even though he is obviously one of the main guys of this roster that everybody knows and everybody loves, his raise and all of his fantastic flashy plays, they're just going to try a different roster, and today is the day, right? If you're going to change something up and try something kind of weird or off standard, it could be against DRX. I mean, the thing that I liked about that last matchup from them was that Jing wasn't near the top, because in their previous sets, in ones that they had lost, ones that they had won, he was kind of the guy that was hard carrying them over the line, that was keeping them in those games and keeping them so Chưa bao giờ anh bật với PRX mà không có Jing à? Obviously, like the Dubai moment versus DFM to be able to close out Lotus and whatnot. But Jing was doing a lot of weight pulling, so it was actually nice to see that weight taken off of his shoulders in the last series versus T1. But I definitely don't think that this could be anywhere construed to be a performance issue or whatever for the substitution. Clearly, they've just been cooking something up in the meantime. Yeah, of course, we're seeing Forsaken play that Sentinel role as well. He's talked in an interview about two aces. Yeah, I mean, he gave him 2 aces, and he's talked about how it helps him focus on his aim, so we'll see if that continues today. With BenQ on the roster, what does that look like? We're not sure, but so far, these teams both have played 3 matches, 1 per week. Now, Valdez, you were mentioning, of course, DRX's match against Global Esports before, but surprisingly, that turned out to actually be the hardest match they've played so far. Yeah, it was pretty interesting. It was 2-0, but both of the maps were incredibly close. Like, you can't just look at that 2-0 and say, oh, it's just DRX stomping once again. And even more interesting than that is that Global Esports don't have a win under their belt just yet in a series. So, Trời ơi, cái đánh giá đội nào đội trên còn phải nghĩ nữa à? Chắc chắn là DyAC rồi bạn. Kẹo này mà ông phải hỏi ai cửa trên nữa hả?
Khó em Lê Hoàng ạ. Nhưng mà không có Jing thì đôi khi chắc là 2-0. Anh ơi, hội viên trên iOS không thanh toán bằng được bằng Momo anh. Hình như là thế em ạ. Muốn đăng ký bằng Momo nó phải liên kết với cái gì em ạ? Nó phải liên kết với cái Apple Pay hay là cái iCloud gì anh chả rõ nữa. Nói chung là kiểu iOS nó hơi khó ấy. Mọi người ở trên kênh anh mà đăng ký bằng iOS toàn phải download giả lập Android về ấy. Phiền ai cái YouTube này. Hello Lân. Hello em Ly. Foxy này something. Rồi, DyAC là Vision Striker cũ. Mặt thằng Foxy này chụp ảnh trôn đấy. Hello mèo đen. Oftentimes you see these new players come in, and let's listen in and hear what he had to say. Your next opponent, and there might be a potential battle of jets between you and Foxy9. Have you had the chance to watch him perform the other day? Of course, I want to play versus Foxy9 Jet, but I think it will be easy fight versus Foxy9. Okay, any message over to DRX and Foxy9? No, nothing. Nothing to say. Just easy. And then Foxy had something to say, though. Yeah, he says, so cute, easy peasy, you'll be nervous. I mean, both of them are firing all cylinders. And I like to see this, right? I mean, especially on the side of DRX. Somebody has a response as well. I mean, they're already fighting before they've even entered the studio. But Foxy này. Pet, mình phải đi lấy cái cổ tay của mình. Đợi mình xíu.
Kèo này anh vẫn chọn DyAC rồi, tại vì anh nói rồi, DyAC là một team quá hoàn hảo rồi. Nó có từ teamwork, nó có cả kỹ năng, nó có cả mày tactic, nó chả thiếu cái gì cả. Khả năng kết nối của con HyperX này đỉnh nhỉ. Mình chưa dùng mấy hãng khác nên mình cũng không rõ nữa. Bao giờ đợi mình có cơ hội review mấy hãng khác rồi mình sẽ trả lời được cậu này. Em thấy anh đi lấy đồ mà không mất tín hiệu bị rè tiếng hay gì anh? Nói chung là anh đi xuống tầng anh vẫn nghe được anh vẫn gọi là sao ta? Đi xuống tầng ấy mà đi xuống hết cái cầu thang ấy thì anh vẫn có thể nói, vẫn có thể nghe được các tiếng ở trong tai nghe. Nhưng mà chỉ kiểu đi xa hẳn, phải đi cái xa lắm ấy thì mới mất tín hiệu thôi. Như kiểu anh đi ở phòng anh ấy, anh vẫn nghe được tiếng, anh vẫn nói được. Nó thiếu mỗi Ngô Công Anh thôi em ạ. Nhét mình vào đấy sợ mình lại ngộp thôi. Stream giải của anh có bị delay không anh? Anh không biết nữa, anh xem trực tiếp trên luồng Twitch nên anh không rõ. Anh không để delay bao giờ rồi. Để em tặng cho thầy tai nghe khác nhé. Ok em ơi, chấm than donate. Đấy, mọi người donate anh nhận qua đây hết nhá. Nghèo lắm rồi, đi mẹ mày mỗi lần gọi đồ ăn bên này sót vãi lồn. Thời gian nấu ăn thì lại đéo có. Mà thề luôn ấy, ở bên này đi mua đồ ăn ấy, đi mua mấy nguyên liệu nấu ăn nó cũng đắt. Đắt vãi luôn. Hôm nọ bọn mình thử đi mua thịt gà để về kiểu nấu mấy đồ ăn, nấu mấy đồ ăn ấy kiểu cơm gà các thứ ấy. Vãi lồn đi mua 3 miếng, 6 miếng, 6 miếng 6 miếng thịt gà rơi 24 đô. Cày ớt. Đúng rồi, mình bảo mình cái này mình nói lâu rồi mà. Đi đâu thì đi đồ ăn Việt Nam mình vừa rẻ, vừa ngon, vậy còn vừa dễ order nữa, mình thề luôn. Vãi lộn bật điện thoại lên, order cái gì cũng có, mọi thứ đều có luôn. Mẹ bên này đồ ăn nó vừa đắt lại vừa khó. Thầy về lại đây bách hóa xanh một vỉ 12 cánh gà 35k. Nói cơm áo gạo tiền thì mình phải đi thôi em, biết sao giờ. Mẹ mày thế nên là thằng coach của mình ấy, bố mẹ nó đi Thái du lịch ấy, nó bảo đồ ăn Thái ngon hơn đồ ăn Việt Nam ấy. Mẹ mày mình phản bác ác liệt luôn. Bố mẹ nó đi du lịch ở Phú Quốc, theo ông bảo là đồ ăn ở Phú Quốc không ngon bằng đồ ăn ở Thái, thì tất nhiên rồi, đi về Phú Quốc là thành phố biển mà, làm sao đồ ăn ngon bằng được. Fuck man. Mình bảo nó mà bao giờ mà kiểu ví dụ như kiểu bọn mình thắng, như kiểu bọn mình thắng Accession đấy, như kiểu bọn mình thắng Accession, bọn mình thắng Split 2 ấy, thì bọn mình sẽ có thời gian nghỉ một chút đấy. Mình bảo là mày đi du lịch ấy. Mình bảo là cả team đi du lịch cùng nhau ấy để cho chúng nó hiểu. Vãi luôn,
Team mình được nghỉ có 2-3 ngày à? Team mình được nghỉ có 2-3 ngày, thằng Nep là 1, thằng Deon là 2 ấy. Chúng nó bay con mẹ sang Thái chơi rồi. Giàu vãi lồn ạ. Fuck man. Làm gì để có thể giàu được nhỉ? Sao mình vừa đi mẹ chơi tự vừa stream mình vẫn nghèo ta? Sai lầm là ở đâu ta? Hello Hiếu. Sai nền văn minh rồi anh. Đéo hiểu. Địt con mẹ mày giàu ác. Trước lúc bắn giải là lúc 5 giờ chúng tôi bảo là hay là bay sang Thái chơi nhỉ. Địt mẹ mày 11 giờ đêm đã thấy up ảnh mua vé xong hết rồi. Hồi trước Công Anh chết đồ set go cũng ác mà. Đâu mình có chết đồ set go gì đâu. Lúc mình bắn mình tắt được đạn. Nghèo quá nên mình phải để cái title stream là đi mẹ road to 1000 hội viên đấy. Nhưng mà chắc cái road này cái con đường này nó cũng hơi dài. Anh Công Anh để tiền mua mẹc vã hồn anh mẹ mày. Anh chưa biết cái anh còn đi mẹ mày. Cái xe mẹc trông nó thế nào em ạ. Hồi có quảng cáo mấy trang mà hòm rồi. Nói chung là đợt mà kiểu quảng cáo mấy trang đấy thì gọi là có thêm thu nhập thôi chứ cũng không giàu em ạ. Tính ra lúc chơi CSGO đấy nhận hết tất cả các quảng cáo đấy nó cũng chỉ được như lương bây giờ thôi mà. Anh Công Anh để tiền lấy vợ vãi lồn ạ. Mẹ mày anh còn chưa đủ tiền để làm cái cổng hoa ở đám cưới em ạ. Vãi lồn. Tôi nói thật với anh em. Đấu ma. Anh lấy vợ có mời anh em hội viên tham gia không anh? Mình sợ mình mời mọi người không đi thôi. Tí xem có mở tiếng không anh, có chứ em? Bus something. Cảm ơn Oni Giang nghe. SEA Games là mùng 6 hay sao các bạn ạ? Mùng 6 mùng 7 gì đấy. DyAC ai in cái leader ấy nhỉ? Stuck hay sao ấy? Something là người Nga. Trận này Something thay cho Jing. Trận này Jing map này Jing không bắn hay sao ấy? Hay là trận này không biết. Em hỏi ngớ ngẩn xíu cho FPS có nên dùng A màn hình không ạ? Dùng cũng được mà, có sao đâu. A màn hình á, kia kìa. Thằng kia đã dùng nhở? Nhưng mà dùng mấy cái A màn hình đấy mà nhỡ đi bắn giải không có A màn hình thì bạn hơi khổ rồi. Mấy thằng Hàn cao. Nhưng mà lùn thì cũng lùn vãi lồn luôn. Tay anh đỡ cho anh, tay anh chưa công ạ. Tay anh nó chỉ có tệ hơn thôi chứ nó không có tốt, nó lên hơn được. Em là hội viên gần thiếu 1000 chưa anh ha? Em là hội viên gần thiếu 100 em ạ. Đến 1000 anh còn thiếu mất số 0 nữa. Hôm qua anh mới xem anh hình anh có 84 hay sao ấy, 84 hay 85 ấy. Hình như em là người 86 hay sao ấy. Anh không xem trên kênh TV Việt đã không? Mình không.
Mọi người thích coi thao tác tay của nhưng anh ấy làm gì có thao tay. Mấy anh xem nhanh nó thế mà. Cái băng cổ tay á, cái băng cổ tay này mình không biết nữa, mình mua ở chỗ khám luôn. Lotus, DyAC, Haven, PRX. Thôi nói chung là để đấy cho mình có động lực anh em. Để đấy cho có thể để đấy cho mình có động lực mà chăm stream thôi. Làm gì mình phải có mục tiêu cho bản thân mà. Chơi game thì mình có mục tiêu mình vô địch. Stream thì mình phải có mục tiêu của mình chứ đúng không? Không đến lúc mà mình lười thì tạm biệt anh em. Mở được gift sub cái em nó đến chụp cái này. Anh không hiểu vì sao anh không được mở. Anh đéo hiểu vì sao là anh không được mở cái gift sub luôn. Nó còn gửi cả mail cho anh luôn là kênh của bạn địt mẹ mày được mở. Nhưng mà thế đéo nào, vẫn đéo thấy đâu. Thông qua tính năng hội viên của kênh, bạn hiện có thể phát triển cộng đồng hội viên bằng tính năng tặng quà. Đéo hiểu. Đâu, 89 đang có 89 hội viên. Mình mới tắt cái donate trên YouTube đi cho nó đỡ tốn tiền của mọi người. Không mọi người donate cái đấy toàn bị chắc thêm tiền. Couldn't be more excited to do this. Let's get into this best of 3. I am so excited, dude. And another thing to point out for PRX here, they've never beaten DRX. So this is like a match for them that's so important to get. Yeah, đúng là đội hình này thì Jin không bắn được con gì hết. Absolutely. DRX said before they don't just want to go undefeated, they want to crush every opponent. Mình có player duo này, có Streamlab này, có WeScan này, có MoMo này, có Banh này, cái gì mình có hết ạ. PRX, of course, known for their very aggressive style that they haven't backed off from. In fact, they've leaned into it. Where DRX, as you were saying, been a little bit more methodical. This should be a fun one. To start this off, we do have DRX pushing over here into A. It's going to have to be a retake from PRX if they're going to be able to recover. Yeah, a clean execute here, just taking out the solo defender of DyAC. Little bit of damage done. Xong, 1-0. Now the plant does come down. Smokes are gonna delay things a bit here for PRX. Door broken down. Dấu tên 399 đã uy scan 20.000 đồng. Cảm ơn dấu tên 399 vui vẻ. Bỏ con mẹ dẹt luôn mà. Lồn ma cô ấy. Tín ác. Let's go, 1-0. Đúng là lineup này của PRX thì Jin không bắn được con gì rồi. Jet thì cho something bắn. Keio không bắn được, Omen không bắn được, Killjoy không bắn được, mà thì chả bắn được. Mấy tháng thì được lên rank một lần với anh. À nó có mốc là 1, 2, 3, 6, 12 với cả 24, 48 em ạ. Rủ đép đùa có khi nhiều view anh ạ. Anh thì anh không chơi với người khác để lấy view em ạ. Ai thích xem mình thì người ta sẽ đến xem á. Still a very nice attempt from PRX despite losing DyAC early. But DRX again, you know, they set up these crossfires. They're so disciplined. You know, we see it time and time again that they're really difficult to beat. A two-stack here. Flash. Ui, né được luôn mà. Ui. Ui.
Beautifully done. Is he going to get the ace? The only player left is something. Obviously, if there's one player you'd want to be afraid of in a 1 vs 5, it would be something, but I think the writing is on the wall. This looks like it's going to be an easy round 2 here for DRX. Mình nhìn bọn kia kiểu ném smoke này, xong rồi con KO đứng kia là mình đã biết pop flash rồi, nhưng mà thằng Foxy9 né được ạ, vãi lồn. Đúng là mấy thằng sen nhanh. DRX, but yeah, I mean, I don't mind what PRX does here, right? They're just like, look, we're gonna stack A main. Hopefully we can find a kill. We're gonna flash and peek out. Hopefully it works. And I think when you're PRX in this position, obviously you're at a disadvantage. I don't blame them at all for trying to do a bum rush out into A long. Maybe you can get some kills. At least you can get some trades. However, it's not just about that round 2 win. It's the fact that really there was, as you know, title said, flawless play. Not a gun was dropped there by DRX as momentum builds. That oh so important round 3 here. The one where PRX might be able to recover with better weaponry. Let's watch and see how they handle it. And Odin already. Forsaken vác khẩu Odin sớm thế. So keep your eyes on some of that wall spam and other things. With BenQ now on the Sova, maybe setting him up for some of that. Bladestorm is going to be popped here for Foxy. The only ult available so far is he got 4 kills in that previous round to really set himself up nicely. And yeah, I mean, again, DRX is going to take their time. They still have a couple Bulldogs we've seen in the past that they can really do a lot of damage with those guns. Plus with Foxy with the Bladestorm, you never know, they might get the bonus. Foxy on the move, he comes up and whips all shots. But it doesn't matter, he recovers immediately now going into hell as it looks like DRX is starting to clean up. That was fast and efficient there. Clean. Foxy kind of able to sneak in clean as fuck through the window, catching PRX really off guard, and then the other members of DRX right there to clean things up. This is already looking a little bit shaky and worrisome for PRX. Still something, of course, and BenQ alive, but I think they're just going to have to save at this point. There's not much left that they can do. Yeah, and again, we have not had any DRX player drop off. They're going to be going into round 4 with some deep pockets unless we have a real plot twist coming into this here. No doubt. I mean, this is kind of the DRX you expect in a way where it's methodical, it's smart, and a big change that we've seen from DRX Tasteless is Foxy9. Ooh, BenQ at least going to take out Foxy. That's okay, though. You know, like, you have guns to spare here as DRX because you came into this round on the light buy, so you can go hunting a little bit. But what I want to say is DRX, like, now with Foxy9, they let him off the leash. He can go out and kill, and it's totally fine. They're totally comfortable with that. It's so cool. Như là 0.345 là xịn, là nhanh rồi đấy. Sen 0.345 là hơi bị nhanh đấy. Trung bình là tầm 0.3 ấy. Đấy là trung bình. Really impressive back there when he procced the Bladestorm, came in and he missed every shot. I actually thought we were going to see PRX win that round. Vãi lồn, đánh nhanh thằng nhanh à? Đi bạn chơi game nhanh vãi lồn mà. He's so fast to recover from a mistake like that. That's just the sign of a great player in the making, it seems. You can see why DRX really favored him. An early push out, and it's just completely demolished by DRX. Bắt bài rồi. Yeah, and PRX, you know, they're sticking with that brand. They're aggressive, they're in your face, but that can be a double-edged sword, and we're already seeing that happen here. You know, completely lost control of A. That being said, they didn't push into A. They decided to seesaw back over here. It looks like they're going to try to take some picks and maybe let PRX overextend. That overextension, however, has not happened since that attack over on A. Yeah, I mean, I think, you know, in DRX's mind, based on what you saw in the previous eco round where they all 4-stacked that A main gate, you know, you don't want to over-aggress into that and drop some guns unnecessarily. So I think a smart rotation here, and PRX, though, somewhat ready for it, particularly with Forsaken's Killjoy utility here. You know, he's got to pop the nanos to buy a little bit of time. Foxy able to dash up and over, and maybe finding Forsaken behind the box. Nope, Forsaken's going to get it. He gets the drop, he goes back into the boathouse. He has been spotted there by that Sova arrow. A pop flash comes out, Forsaken at 1 HP. He gets the drop on RB, but Buzz finishes off. Yếu rồi. Đến đấy. 3v2 now. There's still hope here for PRX. 2 Phantoms in hand. And a Bulldog for Buzz, so if they can get Buzz down, it's basically even Steven here. Well, they got Mako with the lurk here. This should cue Mako to come. He's actually going to come in here through the center. Doesn't even matter. Never mind. Who cares? Stax is like, what if I just go out and kill him instead? I was nuts. I like Stax was just like, oh, I know you're out there somewhere. Oop, flick, you're dead. I mean, that was a crazy good flick. That was, I mean, Stax is, you know, why.
Hello em Quân. Anh cũng hơi mệt nhưng mà trận này không xem không được. Nãy bạn nào có hỏi là tại sao không phải là cho Jing bắn mà lại cho BenQ bắn thì mình nói bảo rồi mà. Tất cả những cái con trong đội hình của PRX thì đâu có ai, thì Jing đâu có bắn được con nào đâu. Jing cùng lắm chỉ bắn được con Jet thôi, nhưng mà con Jet thì chắc chắn là thằng Something bắn hay hơn rồi. Con Ray thì có thể là Jing hơn, nhưng mà con Jet thì chắc chắn là Something hơn, tại vì nó là một champ Jet mà. Boy một agent mà. Còn như kiểu Sova thì Jing không bắn được này. Davai thì in-game leader này, MyFreak là smoker này, Jing chả bắn được con gì cả. Có em nhá, một team tham ao và team kia cũng đừng nói. Don't tell me something's going to try this. Okay, good escape from something. Foxy9 not deterred. And I think something might even try for another shot. This is wild. Foxy9 shot to the face, comes in. Rồi xong. Oh my god. I can't believe that. Vãi lồn, nó phát bắn này có thể thay đổi cục diện trận đấu ấy nha. Có thể round đấu chứ quên. Đen em Quân ạ. Thiếu Jing, thiếu Duelist mở Q. Có something đấy thôi. Thằng something để bắn con dẹt nó cũng chiến mà, chứ có phải nó bắn nó hold đâu. Với cả map này cần ngắm. Jing thì không bắn được ngắm. Jing bắn ngắm không tín lắm. Jing chỉ bắn mấy con như kiểu Reyna, Ray hay là êm cùng các thứ ấy thì nó dẻo. Chứ Jing bắn ngắm thì không dính lắm. Thằng mình xây xác luôn mà. Lồn ba. Trước thì là BenQ in game leader nhưng bây giờ là Davai rồi. Still possible with a Guardian and a Phantom, but Mindfreak very low on health. Yeah, Mako now lurking just towards Wine. Gonna try to ease up into A. The door has not been blown open. Không pick, vãi lồn chưa? Không pick. RB is ready. We have a very low HP Mindfreak just around the corner, and he connects that shot into the belly. And now it's just a 1 versus 1. This could be the moment that PRX could turn this around. Biết luôn. Khi mà cung trích đấy cung quét được thì ở đâu ạ? Chỉ ở một chỗ thôi. Nhưng anh em nhìn thấy không? Anh em nhìn thấy bắn đấy, anh em nhìn thấy êm ấy, lúc nào người ta cũng burst trước hoặc là tap trước rồi người ta mới sấy. Anh em thấy không? Chứ không có kiểu là giặt đang ngồi sấy luôn đấy. Bạn có thể sấy nhưng mà nó phải định hình cái tâm trước. Em không có ý so sánh nhưng giờ PRX với Blitz thì có ngang sức không thầy. Lần cuối cùng bọn mình tập team thì là 3 trận gần nhất bọn mình tập team thì bọn mình hòa 1, thắng 1 và thua 1. Nói chung là bọn mình bắn nó cũng đều cân nhau hết mà, thắng thua thì nó cũng đều rơi vào tầm 14, cái điểm 13, 11 hay là tầm 14, 10 kiểu thế à. Nói chung anh em kiểu cảm giác chơi game của PRX giống như kiểu là đẩy ra này xong rồi chiếm vị trí đè tay các thứ đổi mạng ấy. Nếu mà gặp một team nào đấy mà nó không đè được tay, nó không đổi mạng được ấy thì nó thua. Vậy thôi. Ủa, 14-10 thì sao mọi người lại cười? Here from Alley, they're going for the res, they get it, Forsaken spams it right back down. Good timing there, watching his kill feed. All right, it looks like this is going to be the round here for PRX. Bắn tập lúc nào phải bắn đủ 24 round mà em, kể cả 24 không cũng có luôn chứ đừng nói đến là 14-10 hay gì. Bắt đầu mình đã nghĩ trong đầu cơ. Ủa, mình cộng nhầm à? Mình đang nghĩ trong đầu đi, mẹ 14 cộng 10 bằng 24 đúng rồi mà ta. Mọi người làm mình lú quá. Cigarette là content creator bạn ơi. Nó như kiểu là ký cigarette là để mở rộng fanbase ở Thái Lan ấy, kiểu thế. À không, anh có nói ý gì đâu, anh tưởng là anh cộng nhầm thôi, tại vì anh vừa mới ngủ dậy mà đầu anh nó chưa loát được hết ấy. Mình đang ở sinh bạn ạ. Buzz doesn't seem to be keen to press for that B orb. It's just over on the left. Something they're not able to find the shot.
onto Mako, just barely missing. They're going to come now into mid. Now, B is very light on the defense. It's actually just Bankai hanging back over here, but it seems like they might want to try to spring a move over into the tree. We've got the Omen Cloud set up over here, and they're going to rush in. Oh, Forsaken just holding it down. Oh my god, he's just firing in between the silhouettes. Forsaken drops another, but Buzz fights back. Oh, something is waiting around the corner, though. Buzz had to check up and over. Couldn't find anybody. DyAC stepping through. So this is a great back and forth here for PRX. Yeah, Mako gets one, but can't find another. And PRX puts their second win on the board. I was wondering before this match started, what's going to happen when something gets on the operator? Because not only does he seem to never miss, but he's also able to push as well. Right, he's crazy aggressive with it, right? We saw that in their previous match against T1, where he was just leading the charge on their attacker side with operators sometimes. So, absolutely a phenomenal talent. Mấy ngày thường anh tập team thì mấy giờ anh dậy? Chung là bọn anh thường tập team lúc 2 giờ thì tầm 1 giờ anh dậy. Nếu mà anh dậy được thì anh dậy 12 giờ. Nếu mà dậy 1 giờ thì kiểu không kịp mua đồ ăn đấy, kiểu vậy. Really well coordinated here for PRX. All of their ults available, almost the same thing for DRX, other than Stax's ult, which had been popped a couple rounds ago. So this should be a really interesting fight. Both teams might end up committing a lot of resources to this round. Here's something once again, right up around the corner. Going to try to get a pick, takes the turret out, and retreats. It's going to be a slow round from here on out. We didn't see DRX really commit to anywhere. And PRX has actually pumped the brakes a little bit, not poking out, taking their time, and both sides basically making each other burn through a little bit of utility to try to find an opening. Yeah, I like what you're saying, because it's what I wanted to see from PRX here, because they were a little too aggressive in those early rounds. Now that they've dialed it back, đánh một bài liên tục luôn mà. Come to them and they're just mowing them down. I mean, the shorty here for something, Forsaken still with his Odin, even while flashed, he's still got the angle on Buzz. And here comes DRX. All right, trying to connect that Hunter's Fury. Some shots fired. Mako takes. Ma nó dẻo, thằng Mako nó dẻo vãi lều luôn đấy, nó né, nó bắn, nó sống vãi cả lồn mà. Đéo hiểu. Vãi lồn à. Yeah, I like that. Yeah, bouncing it right off the ground. Oh yeah, tricky jump down. But you know. Không bạn ơi, gaming house bọn mình không cho người ngoài ở, nên là không có đầu bếp, không có gì hết. Bọn mình muốn nấu ăn thì bọn mình phải tự đi mua đồ ăn, tự nấu, tự tất cả thứ, nên bọn mình thường chọn order, mà order thì đắt vãi lồn. Mỗi lần order là đồ tiền ship là tầm 8-9 đô một lần. Push forward. We're already halfway through the first half here, and DRX again win after win after win. PRX is able to take some games, but the ones they're winning seem to be the most costly ones as far as using their funds. Yeah, no, precisely. You can already see like money's kind of funky. So the good news is they still have the Blade Storm for something with that frenzy in the bên này nhanh hơn Việt Nam 1 tiếng. Right away, that dash certainly DRX heard it. Ui. Vãi lồn, ướt trình. Ướt trình. Mà mày nhìn thấy quả flash đấy là đủ hiểu mà player nó tỉnh táo và nó khôn khéo đến mức nào rồi. Nếu mà địt mà mình nghĩ là đa phần đấy. Nếu mà có 10 lần như thế thì địt mày sẽ 6 lần là chúng nó sẽ giạt ra là bắn con dẹt. Nhưng mà gặp đúng địt mà anh stuck. Anh địt mà cầm quả phát anh chí quá. Cái này bên này cái gì đắt thôi bạn ạ. Mechanical skill to potentially pull something off like that, but against DRX, too tough. They're too smart. I mean, you know, Stax is just waiting for it. He's just like, oh, you're gonna come at me. I know you have the Blade Storm because we can hear the ult sound, and here's a flash. Good luck. But it's not. Chung mà kiểu người ta kiếm được nhiều ấy, người ta tiêu cũng nhiều mà. Some of these are just coming down to better gunplay. It's a little bit less about even having bad positioning. Like the idea was there. That should have been a good interception from mid, maybe creating an opportunity, but not enough. Once again, a little bit of a push out here into B. DRX not committing just yet. Nobody really in mid here for PRX, so there's a lot of ambiguity. They've taken a pretty retracted position. DRX pushes forward cautiously, but there's not that much they're going to have to intercept here. DyAC is going to be the first half 9-3. Well, he saw the bullet shot through there, so he should know that there's somebody on the other side. The question is how many and who. Yeah, you can see DRX being really methodical. Team Anh thì đa phần là nếu mà có những ngày nghỉ ấy, thì bọn nào là bọn người sinh ấy thì nó cứ về nhà nó nghỉ đó ấy.
Bao giờ mà bọn anh tập luyện thì chúng nó phải quay lại, kiểu vậy. Tiền mà chúng nó đi lại đến đây thì đều được chi trả hết. Ví dụ như kiểu đi Grab các thứ ấy đều được chi trả hết. Nếu mà liên quan đến công việc. Nhưng mà Grab đi chơi thì không được. Does get the first kill and the second. Unreal. He's crazy, man. I mean, of course, it is a weaker buy here for the side of PRX. Right. But still clean. Still clean. DyAC's taking a bit of damage, though. There's no way they can retake this. I mean, something's got to judge. All you got to do is stay far away from any corner. He doesn't have a dash either, so right, to make things worse, you know. He's going to come in. Maybe there is an opening. Got Buzz here, ready to go. Just something remaining. Obviously, this is probably going to be a loss, but if you can even just get a kill or two. Uh-oh, from behind. Buzz gets that kill. Quiet ending to round 10 there. It's now 8-2, and things are really starting to look dire here. Yes. Only 2 more rounds left here in the first. Đôi khi đéo lên được 3 chứ. Expect PRX to lose. It was a budget round. They were on sheriffs and judges, but let's see how they do as we go into round 11, because they need, you know, Nên mà đây là hậu quả của việc mà khi mà bạn cậy tay ấy, tay không đọ lại được ấy, khó lắm. So, certainly, if they can stabilize these last 2 rounds, I mean, the problem now is that DRX has been sitting on ults because they haven't needed to use them. They've been winning fights early on the entries. They've been, you know, busting down doors without much resistance. So this time they are going to commit the lockdown early. Sẽ lồn đánh nhanh vãi lồn ạ, 1 phút 30 giây và setup luôn. There is no đéo hiểu. Speak of here. Sight is going to be free for DRX for now. PRX starting to line up for the retake. Yeah, it's all going to be about this retake now. We see Stacks has planted, and so the question is going to be how can they actually deal. RB có anti. RB đừng xa vãi lồn. Headshot there. Stacks under a lot of pressure. Lên ba. They're doing it. PRX is starting to get this retake. They've got this. Yeah, there's just nothing that you can think. Đánh nhanh như này mày đội bạn cũng có, khi mà đánh nhanh này đội bạn cũng nhiều đồ để trả ấy. Lúc sau nó retake ấy, nó cũng nhiều đồ thoải mái vãi lồn. Đó là những con người này chúng nó ăn tập với nhau phải đến 2-3 năm trời rồi mà, nên nhìn chúng nó trông mượt vãi hồn, mượt vãi lồn luôn, mượt. It's just like better disciplined play here for PRX. It's not as wild, it's not off kilter as sometimes we're used to seeing for them. And of course the crowd in Singapore loves it. Yeah, so hype, so cool to see that crowd out there. Shout outs to you guys. It's okay, great. PRX gets that first win. Well, third win, I should say, but it had been a little bit. We're almost into the second half. Let's see if they can have a strong closer. They are well equipped with util and weaponry. Right now, DRX isn't really committed anywhere. It seems like they are going to step away from A. They're going to send the drone out into mid and see if they can get any information. Mid is pretty much naked. This has been a theme here for PRX. They seem to take very retracted positions in mid. They don't want to peer all the way down into the center. They want to kind of hang out at an angle. And maybe let a DRX, which is you know, one of the more cautious teams, maybe burn through the clock a little bit more before they have it engage. I think you're right, and I think, you know, it's worked pretty well. Rồi, Sao Đam bắn đúng trận ở Login, Brazil. Không giải tán luôn. Sao Đam. Ôi. Yeah, a bold move, but it backfires. And we're starting to see that B is getting harder and harder to clear, but Mako and RB fight back something, and Bankai now out of the picture. Got RB scrambling over here to plant the spike. Mako gets 1. Can he get 2? So close. Tưởng nó làm hết luôn thì vãi lồn. Forsaken thí thế, Forsaken bết vãi lồn ạ. Oh man. Anh em thấy không, dự đoán đi tỷ số first half 9-3 chuẩn vãi lồn. Đấy là lý do vì sao mọi người gọi tôi là thầy đấy. Yeah, absolutely. This was definitely wanting at times here, especially off the rip for PRX. Just really aggressive. It does. Bên cái này bắn hay lắm rồi. These are two teams that know each other very well in and out. They understand a lot of the mentality that comes through, and you know, PRX is. Đây bạn này, player duo.
RB bắn Sova cũng nhiều cung VL. Mấy cung đấy là mấy cung mà kiểu cơ bản của Sova mà. Thế nên mình mới bảo là bắn Sova này chỉ cần có những cái cung ấy là bạn phải biết, nhưng có những cái mà bạn đéo cần, như kiểu mấy cái double shock đạt vứt con mẹ đi đấy, kiểu vậy. Mạnh dạn đoán tỷ số à? Thôi tỷ số này nó mông lung lắm, mình không nên đoán mọi người lại mẹ mày lại lấy đấy làm cái cớ là chỉ mình aura ấy. Z sang dự bị bạn này. Anh không biết được, anh nghĩ là Jing chỉ không bắn map này thôi, có thể là PRX muốn thử đội hình chẳng hạn. In effect, where maybe DRX can only win the rounds that were the most expensive to earn. Absolutely. And this is a very, very important pistol round here for PRX. Like, certainly they want to find this. Rồi, shock đạt bây giờ thường dùng chỉ để phá trap là 1 này, phá bot là 2 này, phá molly là 3 này. Kiểu đấy. Chứ còn chả ai bây giờ cầm để shock double shock đạt thì giết người nữa cả. Looks like they're going to leave Forsaken on his own towards B main, maybe try to push a little bit of space in the mid. They kind of shift around, looking for potentially a crunch here, and it's just Buzz on A right now with his utility as the Killjoy. So there's opportunity here for PRX if they can eliminate Buzz pretty effectively. But you can see Buzz is playing this very, very safe. He does not want to give his life up for free. Hai team đánh giống hệt con mẹ nhau luôn. I've always felt that PRX is going to be more suited on the attacker side on a sense, since they already are a very aggressive team. But this was an A-side plant that they didn't really have to fight for. They basically were given it. DRX backed up and is now going to try to push back in. Looks like the flash is ready if the door pops open. Yeah, it looks like whip around. Yeah, an instant reaction here if the door goes down. It looks like smoke is going to come through. Utility now dumping for DRX, and PRX has handled it really well. Yeah, so far so good. They're not out of the woods yet, though. And another something bắn trượt bại hết. I mean, they are hitting them so well over here up in heaven. Beautiful play. And so the only one that's left now is RB in a 1 versus 5. It's an unimaginable comeback. And so he's just going to have to die out. This is going to be the first win and the start of what will be, if they're going to pull through this, many more for PRX. But round 1 is always the most important round in either half of a Valorant match. Like we said before, it ripples through the entire rest of the game. So bên công để check bên góc điếm cũng ngon mà. Chung là nếu mà để lấy shock đạt mà để check góc thì thường là người ta lấy Killjoy Molly, người ta lấy độc Viper nhiều hơn đấy. Kiểu vậy chứ không ai lấy, theo anh nghĩ thì không ai lấy shock đạt để check góc cả. Trừ khi em biết nó đứng ở đấy thôi, kiểu vậy. Còn như kiểu là Icebox thì Killjoy hay đặt Alabot ở mid đúng không? Thì Sova shock đạt phá này. Ascent Alabot ở mid thì shock đạt phá này, kiểu vậy. Khi mà em muốn dùng 2 shock đạt để chết người ấy thì em phải một shock đạt để chết người ấy thì đấy như bạn kia nói ấy, là độc của Molly ấy, độc của Viper ấy để x2 dam ấy. Nhưng mà đấy là trong trường hợp em biết nó ở đấy thôi, chứ còn không thì thường ấy là pro không tốn nhiều đồ như thế để clear một góc ấy. Tại vì nó quá là tốn đồ. Em phải hiểu là một cái độc của Viper nó có thể buy cho em 6 giây gỡ bom, nó rất là quan trọng, nên là người ta không dùng những cái độc của Viper như thế. Còn nếu mà như người em nói là dùng net để check góc ấy, thường người ta dùng net ở KO nhiều hơn nếu như mà có. Chứ còn người ta không lấy độc Viper để clear góc. Tức là tất cả những cái đồ mà gây đam nhiều và gây đam lâu ấy, như kiểu là lửa này, Molly là 1 này, độc là 2 này, những cái đấy ấy, là để delay gỡ bom ấy, thì người ta sẽ dùng đấy để câu thời gian post plan nhiều hơn, chứ người ta không dùng đầu round. Basically, it's right back to what it was before. Foxy with a great shot around the corner. Forsaken and Divide, though, cleaning things up. And now the remainder of DRX is stuck towards spawn. Yeah, it's going to be hard to imagine how you get a retake over here, as it's probably going to be that 5th round win. And so far, so good here for PRX. Beautiful shot there from Forsaken with the wall bang. The only one remaining here is Mako. He's barely alive in this game. He's got 6 HP. Not much else you can get done. Mako stole the right. Hoặc là có những cái trường hợp ấy mà người ta sẽ dùng độc, người ta sẽ dùng lửa. Như kiểu là khi em mà execute B này đúng không? Ví dụ nhá, anh chỉ ví dụ thôi. Nó tùy vào từng team. Khi mà em execute
execute A như kiểu Mark Asen này, ví dụ là Mark Asen đang bắn đi, thì khi em đánh vào A nó sẽ có những cái chỗ như kiểu là Heaven, nó những là cửa địch nó có thể chạy qua smoke được, mặc dù mình smoke địch có thể chạy qua được, thì ok người ta sẽ dùng một lửa của Killjoy để lửa cái shot lại, cái smoke shot lại, xong rồi nết của Keio để nết cái Heaven lại để cho địch không chạy ra được ấy, để mình giết những thằng ở trong side thôi ấy. Đó, những cái đấy. Hoặc là ví dụ đánh B ấy, thì em sẽ ném lửa và market để cho những thằng market nó không flash, nó chạy qua smoke nó giết em theo timing được, đại loại là vậy. So now we go into the third round in the second half. One where DRX is going to have some decent guns, some decent buys. And remember, they only need 4 more wins to close this out. So even if it is a rough second half here, they just need to squeak past the finish line and get that 13th round win. Yeah, exactly. I mean, you just need to win a couple of those buy rounds. If you find a Thrifty, then you start... Oh! He just wall spam something back to the wins. Yeah. Unbelievable. Even more iconic duo. Sova, that wall, and an Odin. That stupid animal. Yeah. You had to draw the tail on him. Exactly. Pin the tail on the donkey. So, you know, great start. How far can they go though? Can they actually take the round back? Dropping one play. Mày những ra bonus này thì bạn lấy đâu ra Odin để đục lại? Mày khổ thế. Những cái round này mua Odin nhá, mình đục địch đéo đục lại được với cay. Vui mà. Vãi lồn ạ. Bạn biết vì sao chơi Sova vui không? Vì khi bạn chơi Sova ấy, bạn cung check xong bạn bắn chết nó mà nó đéo biết vì sao nó chết ấy, cái đấy mới vui. Sova vui là vui vãi lồn luôn. The entry or just to delay a little bit. Nobody has pushed yet. You got Foxy9 coming in. Oh, oh my God, Forsaken. What a shot. Yeah, great way to flush him out of that position. And Forsaken gets that kill. They're going to probe over here into A. They do identify the position of one of them. Mako fights back. Forsaken is taken out. Head divide. Má mày từ round thua thằng Mako nó cho thành thắng luôn. Má mày ác. PRX is just BenQ left. And it's Foxy who's good for it. What a shot there from Mako. That reaction. Wild. That was wild. Má mày. DRX reasserting themselves. And again, you know, it's going to have to be a nearly flawless second half here for PRX. So we're going to be in map 3. Beautiful wallbang to start things out, to thin out the numbers there at PRX. But Mako and Foxy went into absolute beast mode back there, defending A. Yeah, even though Foxy gets spotted, Mako's able to use that information against PRX. They kind of tunnel onto Foxy a little bit. That opens up Mako for a bit of a flank angle. He's able to come in and do some serious damage, of course. We all know, you know, Mako on controllers, on Ascent, he is time and time again had stellar performances. Guy is just Mr. Reliable. Always seems to be good for it. Dr. Reliable. Doctor. Yeah. You know, I was thinking here, it's the battle of the RXs, right? It's like the prescription battle. Nó tin lên kìa. Beautiful play. Stax takes Mind Freak out. Another flash just around the corner. Stax pokes in. Did that actually connect? Oh, and something's ready. Stax biết rồi chứ. Thằng này bắn chết luôn. Ôi, vẫn đổi lại được. Ui. Ui. Burst đổi mạng tốt thế. Từ thua lại thành thắng luôn. Ông này tâm dung vãi lồn mà. Lồn nọng thế. He's done a really good job maneuvering around the drone. There is a blind spot here. Another one comes in. He actually... Oh, it actually doesn't connect. Well, yeah, because of the stairs. Yeah, it goes right over the little the ramp that the biết rồi, nó biết rồi. So again, he's still inside the... Bỏ luôn đi móc. Chuẩn luôn. Địt mẹ mày. À, đúng rồi, Sova hiểu nhau ạ này. Những con Sova này hiểu nhau này. Burst kê Heaven rồi, kê Garden rồi. Thằng kia flank vào Amen, Amen biết chống luôn rồi, xong địch ở đâu, địch ở trong side, xong. Burst pha này cũng tỉnh táo quá, ui. Mồm luôn mà. And the Diz 2 shots fired on the body, easy defuse and a smooth exit here for DRX getting that 11th win. Nhưng phát đấy địt mày phát đấy là điểm cộng một là thằng Burst ấy, thằng Burst nó khôn vãi lồn. Nó biết nó yếu, nha, nó đặt trụ ở trên, nó cho thằng Something đặt bom, nó đặt trụ trên Heaven để xem thằng Something có lên Heaven không, xong rồi nó ra nhảy check A shot để xem mà địch có ra A shot không. Tức là nó clear một mình, nó clear 2 đường luôn. Cho thằng kia thoải mái đi móc. Mẹ mày
Đấy là điểm cộng vãi lồn. Biết chơi với đồ của mình. Bên Nhật cấm chứ bên Hàn nó cấm đâu bạn. Vãi lồn ạ, nhưng mình nói thật nhá. Cái việc chơi game FPS sấy xác nhau hay là gì BM xác nhau nó là chuyện quá bình thường luôn ấy. Từ bao giờ thì thế giới trở nên mày hiền dịu vậy, cấm cả sấy xác ạ. The fuck. Không, nhưng mà Riot nó cũng ra luật mà. Địt mẹ mày vãi lồn ạ, mình đéo hiểu. Yeah, I mean, it's going to have to be on the back of something, right? Maybe they can farm out some better weapons if they get a kill or two. But if something, you know, if his crosshairs don't connect to some heads, this is going to be the 12th round win here. And as good as PRX is and as strong as they've looked, I don't imagine a world where they're going to then catch up 12-12 and bring us into OT. Yeah, it would be a monumental task. One of the best comebacks we've ever seen in VCT history if they do it. I'd love to see it, but... It is against especially cấm sấy xác mà. Này thì bay. Something just shot right out and RB's just holding it down. Ôi! Oh my god! Mind Freak took a headshot for that, but he's got a couple. He's got the Odin now. Ready for the longest reload time ever. He does manage to fill it up. Để Forsaken cầm Z còn tín hơn. Đấy là bạn nói thế thôi bạn ơi. Mình nói thật, bạn nhìn vào một trận mà bạn đánh giá thằng Something thì bạn lại hơi nhầm. Thế thì mình thấy nếu mà bạn đánh giá như thế nhá, thì bạn bật cái trận địt mẹ PRX với T1 lên, bạn xem thằng Something nó bắn thì bạn sẽ nghĩ xem là ai bắn hay hơn. Mình nói thật. Vãi lồn ạ, mình nói thật này, đến Jing còn phải nhường Dulit thì bạn phải hiểu là địt mẹ mày chúng nó coi trọng con dẹp của thằng này như thế nào rồi đấy. Bọn Nhật hôm vừa rồi ấy bắn giải có bọn sấy xác xong có một thằng nó sấy xác ấy, xong phải post bài xin lỗi mà. The fuck. Không bao giờ được nhìn một trận xong rồi đánh giá, không bao giờ. Mà bạn phải hiểu vấn đề là đây là gặp ai, đây là gặp DyAC. Nhưng mà gần 1.500 người xem rồi, có mọi người để cho mình xin một like được không ạ? Vãi lồn, tôi mà sấy xác mà chúng nó blame tôi thì mình xin lỗi, lần sau mình sẽ làm thế tiếp. Hello đúp. Đắp. Dislike luôn cho ngầu à, ông này à, để tôi cho ông ngầu luôn này. Đúng rồi. Something lúc trước là bắn cho SG bên Nhật à anh, đúng rồi. Sengoku Gaming. Mày hôm nọ thằng Jorel ấy, bọn mình cứ sấy xác đâu, nhưng mà tự dưng ấy có một cái ram ở bên B ấy, nó sấy xác mình ấy. Thế là lúc mà bọn mình giết nó xong ấy, cả team mình gọi là sấy xác luôn. I'm worried for him. I would love to go to overtime. I just don't think it can happen in this first map on Ascent. Yeah, no, I think that's... Jorel Tell. Let's see if he can get a pick. Love to see it, but it's a flash and dash for Foxy. Only able to get something. Forsaken good for two, though, so... Even though DRX... Ui, thằng mình! I spoke too soon. RB snuck around the corner. That's the opt-down. I mean, this is, you know... The spike is stuck all the way over here near spawn. I don't know, man. Đâu cay đâu, bọn mình chiêu nhau mà, bọn mình bạn bè chiêu nhau mà chứ cay cú gì nhau đâu mà. To fuck. Đâu em, tên của team đấy là Teo. Tên của thằng Jorel ấy. Jorel Teo mà. Teo. Ách cả lồn. 3T phiên bản Singapore. Bằng một cách nào đấy vẫn retake được thì thua. Ui. It's over. It's over. Kinh vãi hồn.
Map 2 map gì anh em nhỉ? Map 2 map Fracture à? Split à? Split à? Split cần con Ray, mình nghĩ là Trinh bắn. Mình nghĩ map 2 Trinh bắn. Map 2 không cần Sova, mình nghĩ BenQ out. Hello em bạn. Nói chung là đây là năm đầu tiên của franchise ấy, nên là nó cũng đội hình kiểu nhiều team nó cũng chưa được gọi là hoàn hảo ấy. Các bạn nhìn đội hình như kiểu mấy bọn Detonation, Focus Me này hay các thứ ấy, nó cũng yếu mà, hay là kể cả như mấy thằng Global Esports ấy, nó cũng là nói chung là mình cảm giác như kiểu là nhiều team ấy, nó đội hình của chúng nó chỉ là chắp vá cho năm đầu ấy, xong rồi năm thứ hai chúng nó sẽ bỏ tiền ra mua line up mới hay như nào đấy, như kiểu là bọn Camin Corp vãi lồn mấy anh Camin Corp của địt con mẹ mày Scream, ôi vãi cả lồn bắn split bắn CT trước mẹ à mày, xong rồi các kiểu bắn bắn với team nào cũng bị nắc. Mẹ mày anh scream lên mạng chứ, we feel like mẹ mày duelist overrated, xong rồi vào game bắn pick duelist luôn. Mày bắn thế cũng được franchise ạ, vãi con cặc. Mình xem cái thông số ấy là hiện tại thì trung bình mỗi map Camin Corp ăn được 3,7 rounds. Đéo hiểu. Tổ chức nói chung là nó là quan hệ mà. Mấy cái team franchise thế mình mới nói mà, không phải cứ franchise là mạnh. Nó chỉ là không phải là cứ player nào trong franchise cũng là mạnh hay là như nào đấy, nó chỉ là do cái tổ chức ấy. Phái lồn ạ. Cái gì? BenQ franchise. Oh my god. Lại big rẻ à? Fuck man. Đỡ chưa? Đợi tí rút ra cắm lại vậy. Ủa? Lô. Ok. Mình vừa đổi cái rắc cắm từ đằng sau lên đằng trước. Artisan á, Artisan anh dùng rồi. Cũng được. Team Secret RRQ.
Nay thầy chọn ai vậy thầy? Mình chọn DyAC 20 mà. Mình nói từ đầu rồi mà. Các bạn hỏi mình là 2021 thì mình bảo mình chọn 20. Chà, chào em Tyler nghe. Thế nên mình mới nói mà, không phải là nó tớ muốn tấu hài đâu, mà như kiểu là thời gian nó cũng gấp gáp ấy. Nó cũng kiểu năm đầu mà, nó bỏ năm đầu. Xong rồi năm 2 nó sẽ nhìn ra kiểu là có thằng nào bắn hay thì bố mày mua về. Kiểu kiểu thế. Kể cả mấy thằng AQ này. Mấy thằng AQ này mình nghĩ là sẽ sớm kích mấy thằng Philippines thôi, xong mua mấy thằng Indo thôi. Chứ còn mình cũng không nghĩ là bọn nó sẽ bắn kiểu lâu lắm không xem xong mất lúc này không hay. Hơi bỏ bê đấy nha. Assassin ngoài mid anh còn thấy ai sáng cửa không anh? Nhiều mà. Ba ông Indo này là ổn rồi, tự nhiên có Philippines vào thầy yêu kinh. Mình thế mình mới nói nó là năm đầu. Năm đầu làm sao bạn có kiểu mẹ mày chuẩn bị hết mọi thứ được. Anh có giờ anh xóa mod của ai đâu mà. Glitchpop Odin với cái Pram Odin. Glitchpop này mày. Có tiền đăng ký hội viên nhưng lại không có tiền mua YouTube Premium. Bắt đầu hôm nọ anh cũng thấy là bắt đầu Việt Nam mình cho mua YouTube Premium, ấn vào xem bao nhiêu 12 đô à 13 đô hay là 17 đô ấy. Thôi dẹp mẹ đi, bố mày xem quảng cáo còn hơn. Vách cột cặc. Làm anti-fan bị xóa mod không ạ? Khó ta. Bên này cảm ơn Nguyễn Tấn Lộc với 30k qua MoMo nghe. Chúc anh và team dominate cả dạ nha. Cảm ơn Lộc ha. Chỉ có cay cái là phải lúc đi tắm mà nghe nhạc ấy, hay là lúc làm gì, hay là kiểu lúc nhảy dây mà nghe nhạc ấy. Vãi lộn, cứ đang nhảy dây xong nghe nhạc tự dưng thấy có quảng cáo bực vãi hồn. Hello KZ. Tại Jin không bắn được Sova em ạ. Tại vì anh có cái playlist của anh ở trên YouTube mà, nên anh không muốn dùng Spotify lắm. Công anh hình như chưa tốt nghiệp đúng không? Mình tốt nghiệp rồi, nhưng mình chỉ chưa lấy bằng thôi. Cái đi. Cái đi. Ác chiến luôn đấy em Milo ạ.
hôm qua ngồi check YouTube ấy. 28 ngày vừa qua mình được hẳn 600 sub, được thêm hẳn 600 sub. Thế bảo raw input anh để on. Em vừa like thôi thầy nhà chưa có thể đăng ký on lại ạ. Ôi em ơi, like là được rồi. Cảm ơn Quân với 10k con Momo nghe. Xíu anh có bắn rank với anh Vít không á? Này, chắc là có em ạ. Chắc là có. Hello Arovi. Phần đầu cuối năm nút bạc, vãi nôn à. Khó hơn lên trời em ơi. Anh xóa hết clip Sengo cũ rồi. Hello. Một ngày anh dành bao nhiêu thời gian cho Valorant với anh? Nhiều em ạ. Ví dụ một ngày tập team nhá. Này nó chỉ là ví dụ cho anh em thôi, chứ nó không phải là kiểu nên làm cho anh em. 2 giờ đã bắt đầu tập team thì mình phải warm up từ 1:30. 1:30 warm up, 2 giờ bắt đầu tập team. 2 giờ vào ngồi dry run custom đến 3 giờ. 3 giờ sẽ ngồi bắn đến 6 giờ, bắn scrim ấy, bắn tập đến 6 giờ. 6 giờ nghỉ ngơi ăn uống tắm rửa đến 7 giờ. 7 giờ bắn 3 map scrim nữa là đến 10 giờ. 10 giờ mà livestream nữa thì 10 giờ mà sau đấy mà livestream nữa là việc của mình. Mà anh em thấy đấy, ngày nào mình cũng chơi đến 1-2 giờ, 1-2-3 giờ mà. Nên là nó sẽ rơi vào tầm 9-10 tiếng. Đại khái vậy. Mười 12 tiếng ở đâu? Tầm tầm đấy. Cảm ơn Lộc với 15k con Momo nghe. Anh thấy giữa hệ thống franchise hay tổ chức nhiều giải hơn để các đội kiếm điểm slot đi major như CS thì anh nghĩ cái nào hợp lý hơn ạ? Tất nhiên là anh không thích cái franchise này lắm. Tại vì kiểu nó bị giới hạn ấy. Anh là người không thích cái franchise này cho lắm.
Tại kiểu nó không phụ thuộc vào kỹ năng hay chỉ phụ thuộc vào kết quả ấy, nó chỉ phụ thuộc vào kiểu mình có tiền hay không đấy. Chỉnh in BenQ out. Các bạn nào vừa donate cho mình 15k qua với Vanh Nghen. Map Icebox ngoài Viper thì Smoke Omen với Harper nào ok hơn anh? Rõ ràng Harper rồi em. Nhưng mà thôi không phải nghĩ nữa đâu em. Tại vì map Icebox bị loại rồi còn đâu. A lot of overtimes in there, a lot of, barely wins for the side of DRX. So I think this one should be a much closer map. I think, that being said, it is a DRX starting on the defender side. And so for PRX here, you feel like they got to have that explosive start. They got to come out the gate swinging. Yeah, and they've got to win rounds where it's just going to come down to gunplay and reaction time. They were able to beat DRX in rounds that were expensive, where they were using their ultimates or using a lot of utility. But it just seems like so far DRX has superior gunplay. To start things off, I think we need to have PRX take a few round lead here and try to build up that momentum. We're going to see what happens as we now go into round one. Yeah, just finding a little bit there with that flash, but not much other information to be found. So now PRX is going to put their toxic screen up, try to cut towards a heaven. And now pushes Thôi xong rồi, stuck cút rồi. No contact just yet. Stacks. Ui. Just pushes out. Stuck giết một. Jing fights back and Foxy takes Jing out. Ôi, vẫn bắn vào mặt. And it looks like now it's just DyAC remaining. About 20% HP left. Spike in. DyAC 1 HP. Mako is just around the corner. Ooh, they trade it. Mako now at 21 HP, both wounded. Able to use that toxic screen to safely get through. Still RB there. Throws up a star. Trông di chuyển kìa. Giờ chúng nó đổi luôn, một thằng vào side A, một thằng về B. Ma mày nó di chuyển. Ác không? Give some time for Mako to swing all the way through sewers. Let's see what DyAC wants to do. Looks like RB is going to be creeping back out. We could have an engagement right over here. DyAC is going to peek around this corner, and he is taken out. The first win on the board goes to DRX. Mako there,
you know, coming in at the right time from A Stairs. Strikes when he is most needed. Good start here for Stax and Foxy9. They get a couple big kills on the entry to at least slow things up a bit, but then PRX fires back. They get a couple themselves. But at the end of the day, I mean, dude, you look at Mako's player cam and he looks like he's doing like data entry. He's just sitting there. He's just like, moving through spreadsheets. Yeah, like. yeah. I mean, he's, but like you talk to him and it's funny because he said in interviews he's actually like really nervous and, you know, he's got a lot of emotion underneath, but he does just look so stoic. He certainly doesn't wear it on his face, I'll say that much. We go now to round 2 as we have some creeping occurring just over here at B. We've got RB as the first line of defense. Astra bubbles ready. And Foxy9, it's going to be that duel we've seen so many times, the Foxy9 versus something. Something whiffs and is now drained to about 30% HP. They can't get into B. They're going to back up. It's a long walk in through A, especially if nobody goes through mid, and that's exactly what's going to happen. So over here on the other side, Stax as well as Buzz will be on the receiving end. Yeah, so the good news here for PRX is that none of those flashes from Stax have found any info. So this is going to be undetected until there's contact made. Now the contact has been made, so DRX has to rotate quickly. Stax gets that first shot there onto DyAC. Not able to get it just yet, and the defense is so good with Buzz taking Jing out as well. Spike is going to be up over here in the upper area of A. We've still got Mako down here lurking, and he gets 2. Unreal! DRX is... It could not have been more perfect. That was so good. It's so funny because in the past, DRX has made it clear that they are not a big fan of shotguns, and it's a big reason why they sometimes avoid this map is because it works. So now they're kind of like, well, I guess it works for everybody else. We better do it too. I guess it's time to sit in vents with the judge after all. Eventually, like, look at this. If you're Cái hồn ạ, bạn nghĩ là đi về người ta sẽ thay người theo kiểu ai bắn dở là ao hả hay như nào? Đây là người ta đội hình là người ta đã sắp xếp sẵn rồi mà. Valorant ạ, bỗng dưng đến map nào thì phải thay ra thì phải chấp nhận thôi. Kể cả bạn game trước BenQ bắn 40 mạng thì game này cũng cút. Vì chiến thuật nó như thế rồi. Almost feels must win. Now, all right, Stax gets a little bit deeper here, so we can try to play off his own flash. Not going to happen. Forsaken able to shut that down. Good reaction here. Good little bait and switch from PRX. Yeah, a bit of an overextension there from DRX. And again, with a map this wide, it's going to leave some spots open. Wow. See some tension building here into mid. Something lurking just inside the smoke. Shots fired out. He can't connect, so he backs back out. Knew something was up. It seems like they may seesaw back over into B. Xem giải ở đâu cũng thế, kể cả xem giải Việt Nam giống Hải vậy luôn. Cứ hỏi sao tự dưng thằng này đang bắn hay lại thay ra, vậy luôn cứ làm như người ta muốn ấy. Mày nó bắn hay không thay nó ra lại thay thằng khác ra, hỏng hết con mẹ cả đội hình, hỏng hết cả chiến thuật. Lúc đấy trông nó còn ngu nữa. Yeah, they're going to plant the spike right by the stairs. Mako going to come down here. Sheriff in hand. Something so low. But if he could just take down one more agent. Like, 5 máu vẫn đi cương. Foxy takes him out. Oh, very good coverage over here from PRX. Just Mako. Jing! Can't imagine a world where this is going to work. This should be the first PRX win on the board. And a very important one at that, because let's not forget how the game on Ascent went. It was really just DRX win after win after win, where even though PRX pulled through later on and started to perform pretty well, it wasn't enough. The lead was too great. And so this is a great start here for PRX if you're rooting for them. Yeah, exactly. Oh, Mako does find another kill. Not the end of the world for PRX, but I'm not so sure you wanted to give that one over. They are able to keep Mako from dying to the spike there. So that is an extra ult orb for the side PRX, which is nice. But yeah, I like what you're saying, right? Because last time at the beginning of the map, it was DRX winning round. Vì không có tiền bạn. They won the bonus. And here, PRX able to recover and get themselves a round. Some damage done, but not significant.
in terms of their guns and that kind of thing. You know, Mako gets the one, okay, fine. But they're able to prevent him from taking the gun or dying to the spike. Either way, I think Mako maybe didn't have quite enough time to get out, it looked like. But regardless, a nice little round there. Let's see what they can do, Jing. Fast entry. But it's going to be slowed up here by some snake bites and other utility. Going to dodge KO knife. So no information given over other than just the sound cues from Jing's entry. Yeah, they do have something all the way onto the B side yet. They've prepped up into A, but haven't managed to get that spike in there just yet. They're going to try to come out. They do end up spotting the KO deep over there onto the defender's side. Bị chết. Đội hình của mày PRX sẽ bắn bên công hơi mạnh. They're going to back off, but something's rotating back over, so this looks like it may be a fake rotate here for the side of PRX. See if they can catch DRX a little bit off guard. Stacks saw him, has to flash. Got a good one, but oh yeah, he was a little bit too greedy with that flash there. There was not enough room for him to try to come out. Kind of an impulsive move there, and now the spike's going to get into A and get planted just by Pillar. It's a great shot call here from, we assume, DyAC. Chắc chắn đổi một súng là không đáng rồi em. Fake a rotate. They've been doing this a lot in the beginning of the map here, going to one side, kind of putting some pressure, and then rotate to the other side. Whether it be start at B, start at A, rotate to the other side. This time around, they fake it. Đúng rồi, something là người Nga. Let's make it look like we're doing that, and then we're gonna sneak right underneath DRX's noses when they're not ready for it. Catch Stacks completely off guard. You know, he tries to throw the flash. Like you said, he just couldn't really quite react in time. So a nice. Mày ngủ đến 4 giờ chiều vẫn buồn ngủ quá luôn nữa. Map này bắn không cần Sentinel anh. Chứ nó cũng tùy chiến thuật em ạ. Tại vì có Sentinel thì bắn bên công cũng hơi khó ấy, nên người ta thường gọi bây giờ người ta bắn không có Sentinel cũng nhiều. WeScan thôi anh. WeScan hình như là phải trên 10.000 nó mới nhận hay sao em ạ. Nó mới hiện hay sao em ạ. DRX has showed weakness on, and so I respect the teams want to play them. We saw it. RGX hay Arasis rồi anh em? Rõ ràng Arasis rồi bạn. Cho là đội hình hai bên này ấy, thì mình đánh giá như kiểu là đội hình của bên DyAC nó cân bằng hơn ấy, nó có thể bắn cả công cả thủ ấy. Còn đội hình bên PRX nó thiên về công hơn, tí nữa bắn thủ mới khó. Tí nữa thì anh em sẽ nhìn thấy một PRX lại đi đẩy, mà lại 1 phút 30 giây đẩy tới chết mà xem. Nhưng mà cũng chưa biết được đâu, hai đều có thể vẫn thành 9-3, nó vẫn thành 12 được hết đấy mà. Map này dễ comeback mà cũng dễ trôi. Em muốn đăng ký membership của anh vãi luôn anh ơi, mà em không có visa. Thôi thì anh nhận tấm lòng vậy. Tại vì membership bây giờ nó cũng chưa có gì mấy ấy. Nó chỉ là để mọi người ủng hộ mình ấy. Với cả mọi người sẽ xem được cái clip mà setting về kiểu setting PC để chơi Valorant thôi á. Kiểu cho FPS nó cao hơn thôi ấy. Tham out thì team VIP bàn về cái gì anh? Bàn về nên bắn như thế nào? Rõ ràng rồi em. Hua 301 đã WeScan 50.000 đồng. Test Western cho y. Cảm ơn Huy Rùa nghe. Một Frenzy đổi một súng to. Lời này. Now we've got something on the move in here. Takes out two. Foxy and Buzz are out of the picture. Great up and over there from something. Doing some serious damage. Mako right in the middle of that snake bite. Has to back off. Not to buy. Good for it. Now you are on RB with a Bucky. Yeah, but that's going to be it. A short round. But what do you expect? DRX with some alternative strats. I especially like Stacks just coming out with a frenzy and getting the kill. Why not, right? Yeah. Chạy bắn à? It worked. Like that's, it isn't bad if it works. Of course, this is like a great idea from Stacks, but something here gets the spot, sees one, and on the way down, gets the final one. Literally in midair, falling and firing with a Vandal. Crazy. How do you teach me how to control the Vandal like that? I have no idea. And so this is the first time now that PRX has been in the lead in our best of 3. How far can they go? This next round, a pivotal one, as big buys are coming in here. Something, by the way, on the operator.
And he's going to be at B right now. A lot more action, frankly, a lot more sound over here at A. But we see something going to come down here. And RB, oh no, he's got this crosshair on the right, but RB's actually going to be on the left. That almost hit. That did so almost crazy. hit. RB there, you know, having a shot whiz by the ears. Now the push is on, it looks like, towards the A site, but DRX is playing very, very safe. Those Seekers, though, they're all going kind of the wrong way. Okay, finally they turn up into heaven, and now they're going to know that there's a lot of activity going on. So DRX just standing pat here, just trying to find the flank angles. But look at this. Mako through sewer, something through spawn. Yeah, this is such a funny lurk. We have the player with the operator lurking here. Stacks trades out. Buzz Thằng Bình hết rồi. on to Mind Freak. Something is lurking, but I think that Mako's going to come up from behind. Oh. Mako vãi cả lồn. Thằng mình đẹp chưa? Two birds, one stone there. Gets the kill. Ma thuật của Mako. And let's remember that was an extremely Vẫn là Mako, địt mẹ mày. You don't normally see that though. The player or the operator alone on the other side of the map, and they're going to try to lurk back in like that. Mako, great play in the sewers. Ultimately, they thought nobody was behind him. It was not the case at all. Well, we've seen this a couple times where PRX is so confident in something's individual skill that they'll send him out on his own. Yeah. To say, look, you're Sao không phải bắn thằng xa trước nhỉ? trust your individual senses and ability to get the job done, whatever the situation. Bắn phát đấy mà timing đen ấy, thằng something đã chui mẹ vào trong mất lại đều bắn được. Lụm ọp làm gì bán? Đội hình bên này thì ai bắn ọp được? Với cả bên kia có hai duelist mà, hai duelist lại còn có Sky nữa, không tốt để bắn ngắm, dễ bị counter lắm. I don't think at all what PRX did in that round was necessarily bad. It was just what DRX did was better. Mako lurking like that completely caught them off guard. Công đã uy scan 20.000 đồng. Em phải nạp vô Western mới nhắn đờ si lời ạ, mặt cười. Công nghen. Kỳ ta. Oh, and hold on a second. Mako's going to loop around over here into Mail. And here we go. Oh! Beautiful spray into the smoke. Mako. Something already taken out. Showstopper ready. Oh! And it whips. Unbelievable. What? DRX was ready for it. Anti không mất máu luôn á. The initial spray from Mako, sure, a little bit on the lucky side, but the follow-up there from Foxy9 with the snake bite underneath on the landing pad for where Jing wanted to be. Dấu tên 306 đã uy scan 75.000 đồng. ZA nhận tấm lòng của e nhá. Uầy, cảm ơn dấu tên 306 nghen. Cảm ơn em ha. It's going to be a low stack over here down on A. It's Buzz and Stacks waiting. And actually, Mako's going to be able to wrap around. This is not going to be an easy A seizure here. Oh, Phantom mạnh mà, Phantom mạnh lắm. Another flash. And look at the tactics being executed now. Yeah, I mean, PRX is getting killed. They don't even see what's happening. Yeah, I mean, exactly. PRX just, they're trying to find the timings to come out, and every time DRX is reading it perfectly. Đây là giải cho những team thuộc hệ thống partner của Riot anh ơi. Bọn em phải thắng năm nay thì bọn em mới được vào năm sau. I mean, it just means the setup could not be better. Every little bit that they're spending. Team Công Anh giờ bắn hòa DyAC không Công Anh. Bắn với DyAC thường là bắn kiểu 4-5 game thì bọn mình thắng được một game. Nhưng mà bọn mình không bị nắc. Nói chung là bọn mình vẫn thua, nhưng mà bọn mình thua theo kiểu tỷ số nó cũng không gọi là xa quá ấy. Không cần phải map nào bắn Vandal, map nào bắn Phantom đâu bạn. Bạn cứ tưởng tượng trong đầu bạn như này, bạn cứ bạn chỉ cần nhớ một điều trong đầu bạn này. Khi mà bạn muốn bắn ở khoảng cách xa thì bạn mua Vandal. Khi mà bạn muốn bắn qua khoảng cách gần, bạn muốn spam qua smoke nhiều thì bạn bắn Phantom. Thế thôi. DyAC nó thích Phantom nên dùng thôi. Không bạn ơi, Phantom nó mạnh thật. Got good responses to what PRX is throwing at them. You've got good kind of mid-rounding decisions, and now you're not kind of falling for some of PRX's map, back and forth. They're trying to be tricky with their rotations. So far, the discipline is paying off. Now, PRX is going to dodge that early knife, but now Stacks is going to recheck and he's going to confirm. So
good staggering of utility here for DRX to keep track of at least some of the positions of PRX. They're going to hide Foxy. Yeah, we've actually got Foxy with a bit of a lurk over here. They're not ready at all. Oh, yeah. Actually missed that first shot. Doesn't matter. Okay. Pulls back around. DyAC takes Stacks out. Oh! Ôi. Done. Forsaken is gone. Getting that value out of the showstopper. They're not even able to really make any ground over here into A. They can't get through that first hallway. That was such a good set play there. Man. Oh, my God. Mako's reaction timing is just insane. Bắn nhanh vãi ồn. Ngô Công Anh. Nãy hát Western thì hát Player Dua. Cám pe hình nam nghe. Từ hôm qua giờ mới được nghe tiếng Player Duo ấy. I'm worried it might be short-lived. It does seem like Stream sớm để xem trận này em ạ. To hunker down and figure out how exactly PRX is thinking. I mean, this trap play is so well thought out here by DRX, right? Like, Foxy takes initial contact, then Stacks is there to throw his utility and swing off of it. And even if Stacks dies, then Foxy has another out with the blast packs in his ult. I mean, that's just... Công đã WeScan 20.000 đồng. Tối có online tiếp không anh ơi? Cảm ơn Công em. Anh chưa biết em ạ. Anh chưa quyết định được cái gì cả. Okay, so it's going to be, at least for now, a little bit of tension building up over here today. They're going to go with the same double stack, the lurk over here for Foxy9. And you won't be able to hear them if they go through sewers too quickly. Yeah, now I think PRX is trying to see if they can catch, you know, DRX doing something a little bit too aggressive, maybe getting a little bit overconfident. They're not they didn't see him. Okay, so this is very bad intel right now. It doesn't really matter, though, because the spike is almost over to the B site. It's going to be... It's RB again over here. They're anticipating it. That's Mako's Poison Cloud. Let's see. Smokes are up as well. Smoke này là cố tình hay là gì nhỉ? He knows they're coming. Coming. Incredible. Mako's taken out by DyAC. Jing gets the jump. Wow. RB takes him back out. Gets the revenge. Keeps it going. What a shot. Something has something to say about that. May là something đổi được. That means it's going to be a 2 versus 2. The spike is not planted yet. Something. It's another. Buzz is so low. 1, 2. Unreal. One of the most giao đấu in map 2 was clutched by Buzz. He had almost no HP, and something just gotten that one click off. It'd be a different story. It would be 5-4. Instead, it's 6-2. RB pha này bắn kinh vãi lồn. Such a great read here from RB and Mako. You know, the poison cloud comes up, RB smokes go up. They're ready for that push. RB gets a free kill, but Jing has a great entry there with the blast pack that breaks the crosshairs of Mako and the initial defenses of DRX. So they're able to gain some space, get in there, allow something to put that operator to good use. But Buzz, just too much. The firepower, the depth for DRX is just too good. Thật ra giặt có tiếng hay không nó cũng biết rồi à? Giặt ra có hay không nó cũng biết rồi à? Phát đấy thằng Burst là nó tin là bên trái rồi chứ không phải là biết hay không biết rồi. They are pulling Mako back, but not too far out of center. Mako is not convinced either. Meanwhile, radio silence over here onto the A site. Scouting does confirm there's some agents over here. Surely Foxy9's position can't work again, right? Like, surely. I keep looking at this and I'm like, you can't do this every time, right? But maybe it's that kind of counterintuitive idea, right? That, you know, they're assuming there's going to be more randomization in the positions. And Ôi chửa. He does pop out, but he doesn't get the kill. DyAC gets the better half of that. That's a huge opener because now you force DRX to lose control of A Heaven, which is such an important part of the A site. Now they're going to try to just push through the back, and it's a double swing, and Mako can only get one before Jing with the Vandal finds him. All right, they're going to try to come all the way around from the back. Stacks takes Mind Freak out. That's a wild interaction. Forsaken, you can barely see any health on the bar. Boss kiểu, mẹ sao nó mù bắn chết tao? I was confused. I thought our like overlay bugged out or something. So RB's going to come in here. This is doable, and if he does do it, it would be another insane clutch moment, especially after DRX stole that round in the last one.
Thắng thế lồn ra này nhỉ? Trying to double swing him. Nice try, Abi. Pop out. Can't find the kill on the Jing on the cross. Jing has to use that paint shells to buy a little bit of time. They're going to try to make a gauntlet for RB to move through. RB decides to instead go up into heaven. Cố gắng bắt súng thôi. No Làm gì real nữa đâu. reason to save, but Xếp luôn đó. if he didn't want to, I Mình would có respect tiền mà. he went for it, but Bắt súng cũng được mà. so- Yeah, I think he just doesn't. Xếp too luôn ạ. difficult to gun into the next round. Interesting. And I don't know that they're going to find him either. And so now it's going to be 6-5, a pleasantly close, back and forth. 6-4. 6-4, yeah. Và để giết nốt hai thằng ấy là PRX yếu tiền thì sẽ đẹp hơn, mình nghĩ thế. Thật ra giết một cũng được mà giết hai càng tốt luôn. Cái pha này xếp cũng không làm gì lắm. Giờ Abi có 3.300 tiền này, xếp để làm gì đâu. Kind of attacker-sided map changes they made, Right. In the most recent update to it. But yeah, I mean, I think overall, you're seeing some really good stuff from PRX where they're making good adjustments now. They're reading the positions of DRX. DRX trying to sort of rock paper scissors them with some of those maneuvers. Đó là bus, bắn ngắm, KO. Has his ult. Trying to bait out for him with a little bit of utility here, but Jing's utility is going to spot him. Oh my god! Doesn't get the connection. Shot a little bit too late. Phát đây á, điên à? Jing mẹ để lên cái anti nó còn một cái nữa mà. Đâu phải bạn muốn nhặt là dễ thế. Cho bạn có anti rồi bạn hết tiền thì cũng vậy à. Rồi. I can't believe that. See the barrel of the gun come out first. You'd think that Foxy would have gotten the connections, but he does not. Oh, yeah, that was wild. I'm surprised he even got one kill now. Oh my god! Sao đâu có thằng này ấy? Unbelievable stacks! It's like suddenly nothing else mattered. I thought this was PRX's round. Unreal. 7-4, one more round. Mấy cái đi con mẹ. An expensive loss here for PRX. Stacks from the top rope, just dropping the elbow down on it. Thằng Burst đi trước, chết cho thằng Stuck đi sau. I thought this was going great. Yeah, like you said, Jing gets that swing. Just can't react to it. Tưởng hết rồi. Ai đâu. Địt mẹ chú rắn. That's kind of either a miscommunication or kind of a lack of protocols set up for that situation. Somebody needs to be watching that area, and they didn't. Công đã rescan 20.000 đồng. Team DyAC này ma quỷ thật sự anh ạ, mặt cười. Cảm ơn câu nghe. Vòi bắn kinh à, anh bảo mà. Nó vừa có tactic, nó vừa có teamwork, nó vừa có kỹ năng nữa. Something hơi tăng động nhá, Something nhá. Một mạng nữa, Foxy có anti. MyFreak đang móc. MyFreak móc rồi. Xong rồi. 7 năm rồi. Đa vai móc chứ quên. Hai duelist mà bắn công lên được 5 à? Nghe nó cũng hơi mệt đấy. Để xem sao. Khỏi Recon Phantom hay sao ấy. Once Foxy gets this kill, they're starting to push corners. Foxy gets a second, and I think, okay, this is done. But this time it's DyAC who flanks himself and is able to cut off Buzz before that flash around the corner where his other two teammates were waiting. Because that flash comes around and... Không phải PRX không còn mạnh, mà là DyAC nó mạnh quá thôi. Chứ PRX nhìn bắn vẫn mạnh mà. Chỉ là nó... Cho các bạn phải hiểu là nó vừa thay line up. Nên các bạn phải cho nó thời gian. Tập mấy cái trò này nó phải tập theo tháng chứ không phải tập theo tuần hay tập theo ngày mà bạn giỏi lên được. Nó khó lắm. Nó muôn vàn lắm.
Ô, Tuấn Lộc ơi. Cảm ơn em ha. Foxy9 thay cho Z. BenQ nào đang bắn? Maybe it's an overtime. I mean, it's split. This is the map that just seemingly Ái xa, Flash chiếm ram. like Santa brings, presents on Christmas, man. Like this is a great map in terms of how evenly it seems to end up for a lot of teams. So a flash out the rip. Foxy there does spot. Phát đẹp chưa? Phát đẹp chưa? Không giết được phí thế. Hai yếu. Chiếm được sai. Bắn qua smoke chết mẹ một. Good push. Now let's see what PRX has on this retake. A little bit of utility, a little bit of sky utility. Few snake bites. Yeah. Stack's gonna come around here, and he doesn't get either. Forsaken wipes, just buzz remaining, and then there's none. And now it's getting closer and closer. It's gonna be 7-6. PRX with an incredible defuse here. Another huge pistol round win for PRX. Yeah, and again, much needed if they're gonna come out ahead here. It's gonna be off the back of a pistol round win. Yeah, I think that swing out, wasn't a bad idea. Just went right across Forsaken's crosshairs as he was lining it down. I mean, I like Lại hấp luôn ở đây nè. Just the timing in terms of where Stacks ended up lining up. It just he kind of unintentionally just took the same angle that Mako was at, put his head right in Forsaken's crosshair, and that's all she wrote there for that round. So, yeah, DRX has a tough task certainly now. Just classics. Bit of utility there from Device. He sets up with his judge to try to harass any maybe fast hits or something like that if DRX just slam through. And they may just go right by him though. Everybody's gonna slowly maneuver up into a heaven. Forsaken comes out with the scout, gets to confirm. Oh my god, so good. Oh! Damn, RB is sick. That was wild. He's going to come in here once again with a spike plant over in the very back of A. Forsaken! What is happening with Forsaken in the second half of this map on Split? He's killing everybody. Feeling good and something good for the final one with the judge. Yeah, Forsaken has been really good this second half already. He's got like 5 or 6 kills. Phenomenal. 7-7. Such a strong start here for PRX. And they're doing exactly what we said they needed to do. They need to step it up here in these early rounds. They can't just win the most expensive rounds they have. And if they're going to be able to do this, I think we could end up with a win or maybe even overtime. Who knows? I think so. It looks that way to me. This certainly smells of overtime or a Are they going to be the first ones to take a map off DRX here in VCT Pacific? Time will tell, but a tough task now. DRX guns in hands, but there's a few rifles in PRX's buy as well. So the boom bot there. Something comes out there with the push. It looks like DRX is going to wane away here from B Garage, creeping through Ramen. But there's some possible encounters here with Forsaken, who, by the way, Forsaken's been playing out of his mind in the second half so far. Yeah. I think he's gotten like 50% of the kills in the first 2 rounds in the second half. It's crazy. I think you're absolutely right. I mean, it's been really. Chồng. What is this? Nhà với chó. The dog jiggle. The dog is jiggle peeking. It's like it looks like Yoru's like clone that he sends out. You know, just gets stuck on walls, and you're like, oh man. Oh right, no. Something gets one. Pop peeks. Oh, he's going to try to get away. He actually does manage to get out of there. Beautiful play there by Something. Bunny hops away. He's able to snag that Phantom on the way out as well, so that's nice. Seekers come out, but quickly dealt with here by Buzz, so not much information, but Jing doesn't need it. He's just good with it. Foxy on the trade, so Raise v Raise comes up DRX.
3v3 now. Yeah, trade after trade. It's 3v3, as you said. Paper thin. They're going to be coming up into A. 30 seconds DyAC is going to be ready. DyAC actually sees the hat of Raze. Doesn't take a shot and is going to lurk down here. Beautifully done. Spike now dropped. DyAC gets another. One enemy remaining. Oh my god. Unbelievable. Such good defense. PRX pulls ahead with an 8-7 lead. They're just not being stopped. No, they're better right now. I mean, those shots from DyAC, crisp. I mean, that's just insane stuff here with these Bulldogs. We've seen it now with Forsaken and also with DyAC. I mean, that reaction right there is insane. So now DRX looks a little bit off balance. I'd like to see maybe a timeout coming through for DRX here pretty soon, maybe. It is all stingers, so this is a low eco round here. Yeah, this is a... Ây da, đợi mình xíu, mình đang quá. This is probably going to go 9-7 here, unless DRX can really do some kind of miracle play. Something perched back here with the operator. Forsaken, I guess we missed it, but Forsaken did end up taking out Foxy9. Buzz gets revenge for him. Yeah, they tried to blast pack in to take out Forsaken, but he was pretty ready. However, the follow-up was good, so they're able to upgrade a gun at least. Put a Vandal into Buzz's hands. Now it looks like DRX shifting their weight back towards the B side here. Mindfreak in a really important duel, because RB had that spike. If RB dies there, well, that's not good either. Aqua going down to Jake. All right, Buzz takes Mindfreak out. Again, it could still go either way here. It looks like they're going to get an easy plant up onto B. They've sandbagged the rest of PRX out. They're going to have to try to come through that alley. It's going to be something pushing with the 3v3. guy that seems to be able to pull this kind of stuff off. But Buzz comes from the side. Mà Buzz này tỉnh táo thế. Astro Wall comes down and blocks Jing out. Whatever's on the other Something side là of người that nước Nga bạn. now. The spike Má chắc phải goes pin con away. mẹ luôn và mất. RB there. Almost able to get one, but now it's the backstab from Stacks again. Ui, ui. The stinger. This could go either way. Oh, this is so close. A tap of the spike. Ui. No, Sắp lộ tiếng chân rồi. From DyAC. That's going to be the 9th win. Woo. I mean, still, it's a good eco round for DRX, even though they don't win it. But they needed to, you know, you almost felt like if that round comes through, they might turn this map and win it instead of... Yeah. I mean, that was a clutch moment there to recover that. But yeah, I mean, talk about, you know, bending time and space to your... Hai con Asha này. PRX doing that off of the cheapest, worst guns you can have. Yeah, I mean, a big part of this is Buzz upgrading to that Vandal, able to find 3 kills. They invest the Cosmic Divide, but Buzz then kind of when they really needed him, not able to stabilize his aim. When DyAC steps through, and he's feeling pretty good. I love it. All right. Cảm ơn Nguyễn Tùng Sơn nghìn. Hit. It doesn't really look like it, but we'll see exactly what Ây da. do. You know, DRX is known for their executes. This might be time to dial up one of those, you know, tried and true, tested, you know, throw everything, all your utility at the beginning of the round, get a kill, get the plant down, try to pay for it. Okay, well, they get something. That's nice. Kind of a funny engagement over there. They did try to pop over into B. They ended up with a trade out. Foxy9 is something. That rivalry just continues on. Cảm ơn Tùng Sơn nghìn. Taking each other out. And they're going to back away from B. It's a pretty heavy stack, and it's actually Jing with a pretty big lurk. It's not much is going to come of it, unfortunately. He knows they're not in mid. Yeah. That's like the thing here for PRX is that they can either assume it's going to be a regress towards B, or that they're going to go hit A. And you can see that they're kind of splitting 2-2.
So I like the way that PRX read that after the timeout. They were expecting that fast hit out the B main door. Even though they lose something, so they're still able to recover that op. Long range battle here with DyAC. DyAC actually eating some bullets. Jing làm hết này. Jing comes out, RB fights back, Buzz Rất gần đến việc làm hết rồi. is cracked wide open. We're seeing Mind Freak and Forsaken scramble to get back over here and try to recover. Heals from Stacks and a 2v3 now. Không stack được nha, không bạn không được stack đâu nha. Nếu như mà bạn stack ấy là bạn bị phạm luật đấy. Phát đấy phải dùng sát trồ của Raze. Nếu mà bạn stack hai người lên boost lên cái góc cao đấy là bạn phạm luật, là bị cảnh cáo ấy. Tám chín. And so it's 8-9. This could not be closer. This has been such an exciting map 2 here on Split. I mean, I think we might actually go to overtime. I think this is going to overtime. Yeah. I mean, this is just way too close. So you can see here that PRX reads that initial idea, but they lose something for it. And that's a big loss. But I think the money should be okay. For the side of PRX, they had won quite a few in a row. PRX able to stabilize here now. Keep their economy a decent spot. Well, there is a bulldog for PRX. They can't quite keep that operator going again, but enough for Vi's otherwise. And a few ults here. DyAC has his. You have Jing with that showstopper. Foxy9 has his showstopper. Buzz has his ult. Dax still sitting on the secret. Cái đấy là mình coi như là dùng bug á, anh em ạ. Anh em biết đấy, ngày xưa cái map buy ấy, cái map buy ngày xưa ấy, khi mà anh em đặt bom ở side B ấy, mà anh em ngồi hướng mặt vào trong là anh em sẽ đặt lên trên cái thùng ấy, thì ở trên hookah sẽ nhìn thấy ấy, đấy là phạm luật. Để khi mà bạn thi đấu VCT ấy, nếu mà bạn đặt bom trên thùng đấy, đấy là phạm luật, bạn không được đặt bom trên thùng đấy. Nó có một cái luật riêng rồi mà, là bạn phải đặt bom, khi bạn đặt bom ở góc đấy bạn phải quay ra ngoài. Nếu mà quả bom rơi lên trên cái thùng thì bạn sẽ bị cảnh cáo một lần. Find a target just yet. Garage is absolutely clear, which means they know they're really only going to be able to come in from alleyway and heaven. 1 for 1, right on the site, but Buzz's grenade is so well placed. Kills bom đẹp, có hút. Còn người trong side, mày mà nó quẩy ra thì đến chết. Cảnh cáo vậy đao đó sao anh á? Là xử thua em. Là xử thua đao đấy luôn hay sao ấy? Không biết bây giờ fix chưa, nhưng mà bạn không được đặt bom trên thùng đấy. Nó đã không cho nhảy lên đầu, còn kêu nó tạo ra cơ chế rồi cấm. Nói chung là cái nhảy ra đấy, cái nhảy lên đấy là lỗi mà, chứ nó không phải là tính năng. Tức là nhá, khi bạn đi thi đấu VCT, bạn đặt những quả lửa của Killjoy ấy ở những cái góc mà địch không phá được. Tức là địch không phá được mà gây đam được thì đấy là bug. Bạn hiểu không? Tức là lúc nào bạn cũng đặt cái quả lửa đấy ở chỗ ấy mà người ta phá được. Ví dụ như bạn giấu nó mà không nhìn thấy, không phá được ấy thì đấy là bug. Hoặc là kiểu nó rất khó để nhìn hoặc rất khó để thấy ấy. Tức là kiểu bạn phải ra bạn line up để bạn phá, bạn line up để bạn nhìn thấy ấy, thì đấy là bug. Còn như kiểu mà bạn ném bừa vào ấy thì đấy không phải là bug. Tức là lúc nào địch phá được, địch nhìn thấy được thì đấy không phải đấy. Rồi khe thùng Icebox nhiều lắm. Có mà, tất cả khi nào nhá các team được thi đấu VCT thì ban huấn luyện không phải là ban tổ chức, người ta sẽ gửi cho bạn một rule book, trong đấy sẽ có tất cả những luật, mà bạn không ấy được. Hoặc là ngày xưa có cái bug mà con drone của Sova bay tít các bạn lên trên trời ấy, đấy cũng là bug. Vãi cả lồn, ngày xưa cái bug đấy cho con Sova nhìn vãi cả lồn nhìn luôn. Đúng rồi, quả lửa của con Killjoy dưới heo map Ascent cũng là bug. Ném ở dưới nhưng mà đốt ở trên thì đấy là bug. Thế còn trận với Boom Esports tại sao Killjoy ném Molly chỗ cấm không bị xử thua anh? À thì đấy là gọi là sao ta? Đấy là giải thứ 3 mà em, có phải giải của Riot, không phải giải của Riot mà là kiểu giải của bên thứ 3 ấy. Cái Super Dash của Jet anh em cũng không được abuse nó luôn, anh em cũng không được dùng luôn.
with the stack PRXs here, they're going to try to basically do to DRX what DRX did to them last time. It's almost the exact same setup. It's like the same formation as before. Showstopper! Oh my god! Jing takes Foxy9 out. A big moment, a big start here for PRX. They've dropped 2, and now the attacker side, it's going to be very tough to infiltrate any part of the map here. And an almost full rotation back around to B. I just love this. PRX is like, yeah, we saw you do it. We can do it too. Yeah, we know how to do that as well. It's not hard. Look at how fanned out they are now. They're reading the situation very, very well. Recognizing that DRX had the time to rotate over to B. A little bit of damage done to Mindfreak here, though. I don't think any in return to RB, so 30 seconds left. Dax here, gonna try to swing through. Can't win that trade. Yeah, takes out RB. Oh my god, that was the craziest shot I've ever seen. Oh my god. That was nasty. Well, they got wrecked at A, and now they're getting wrecked at B. And now it's just Mako. This means PRX is going to take the round. It's going to be 10-9, just like the round before. This time the losing team tries to save that weapon into the next round. And I don't think he's going to get found. There's not enough time on the clock for that to happen. Yeah, but, I mean, again, it's PRX here coming out of a timeout with a really good read on what DRX is trying to do. Yeah. They read this B push perfectly. They set themselves up with a very similar idea to what we saw at DRX on the other side. You know, stagger the positioning in the utility, have that showstopper available. That is insane. Whew. How would... I don't know. I don't even know how they do that. Yeah, I don't know how that's physically possible to do. To explode. Crazy. Well, now PRX is sitting on a ton of ultimates. Still the Viper's Pit for DyAC, Forsaken, and Seekers now. Something, the blades in the back pocket. Maybe saving those for... Whoa, caught the tail end of that. Something takes Foxy out and escapes to safety. Now he's starting to feel it. Yeah, he's really turning it up. There. That's what they need. They need him to come alive. He's going to try to play this rope position with the flash there. It's going to be good to back him off. Good job by DRX. Buzz swinging out, getting Jing. Biết luôn. Vãi lồn, biết thằng nữa luôn. Gonna keep it going. The spike's been grabbed over here by RB. It's being couriered up through mid. Looks like Stax is going to have it engage over here with something. Oh, hold on. They go right by each other like two ships in the night. Oh, hold on. Something's coming back. This is going to be a key moment. And Stax takes something out. Right now, PRX starting to fray at the seams a little bit here. Yeah, it's a great read here by Buzz and Stax. Kind of sensing the aggression, the movement from PRX, and able to find it. Now, Mindfreak, I was going to say, Mindfreak was trying to lurk as well, and Stax is having none of it. Đi lồn đậu gặp thằng Stuck à? Mệt vãi lồn. Đi lồn đậu gặp. That's a great round there, especially from Buzz and Stax with the way they sense the movement from PRX. Just don't give them any opportunities to find flanks. Taking a quick look back here. Great start here from something. But really it was Buzz that just started to murder everywhere. And I was, you know, every time I'm watching this, I'm watching something like, how long is this guy going to stay alive? Because he will get kill after kill after kill. And when we saw Stack shut him down, that was, in my opinion... Phải lồn, sen thế là bình thường ạ. What the fuck? Yeah, it feels like that. Device had some great movements. He is good at clutching, but 800 DPI, 0.66 với cả 0.71 bạn kêu bình thường ạ. The fuck? Setting up the challenge. That shot. He does take a He's going to go for another. He's so aggressive. He's going to keep going. Bạn không thể là lấy sen của bạn xong bảo đấy là bạn bảo đấy là bình thường được bạn ạ. Nó không hoạt động như thế bạn. Nó không hoạt động như thế. Bạn thấy nó bình thường nhưng người khác thấy nó bất thường bạn ạ. Took a chunk of damage it looked like through the wall there did RB, so Stack's able to heal him up, but that was a tough start there. You know, I think RB probably happy he got away with his life after everything is said and done, but still, it's an investment. Now you're, as DRX, kind of pot committed here. Your Poison Cloud and your Toxic Screen are already out. Foxy's just going to clean the Seekers. Yeah, Foxy pushes in over here to make it a little bit more ambiguous. You take all the Seekers out at once. It's a tougher read. They're still committed up into Mail.
Anh không nói với việc là em ra rank gì hay em chơi game bao lâu hay như nào, anh không nói việc đấy, anh chỉ đang nói là em muốn nói đó là bình thường hay nó là bất thường ấy, thì em phải nhìn trung bình của tất cả mọi người, chứ em không thể nào mà một mình em bảo là đấy là bình thường được, nó không bình thường đâu em. Cái sen của em nó đéo bình thường một tí nào luôn ấy, anh nói thật. Other side of the map is DyAC just waiting. That crosshair placement, man. That was crazy. God, it's just perfect. He's just so ready. I mean, it's incredible how well disciplined they are. That's my word of the day today. Like. Thế còn tất nhiên là mỗi người một gu mà, mỗi người có một cảm nhận mà, em có thể chơi sen nhanh, em có thể thích chơi sen, người kia thích có thể thích chơi sen chậm, không có ai bắt buộc cả. Đu dây bắn không chính xác đâu anh em ạ. Đu dây nó có sẽ lúc trượt hết. Kiểu vậy. Nó random ấy. They have looked so strong. This is the 11th win, and it could be the 11th hour here for PRX. If they can't come back and get that 13th victory or go to overtime, it's going to be, you know, the same business as usual here with DRX. As close as this map has been, they win. I mean, I don't know what to say. I mean, DRX is looking so good. Something, by the way, is played so well with these shots. Like, it's phenomenal. Nhảy bắn cũng hên xui chứ. Yeah, and the confidence. Yep. You know, to just go out in the open with that operator. That operator that could, if he's killed, that's going to go to the other team. The money lost. Yeah, it's so brutal. It's crazy. So the ulti's been procced here for something, and he's waiting quietly over here at A. Kind of an ambiguous setup right now for DRX. I think they're basically waiting for something to push out from one of these positions, but you know, hearing the ulti be used like that, it's unlikely he's going to peek. So this, if you know, DRX doesn't get much from this, it's just going to be lost time until they can eventually get more intel and push onto a spike site. Nexus is kind of trying to sell that there's stuff going on. Now he has to run. Something's hot on his tail. Stax is ready for him though. A flash beyond him. Stax is going to get two. Oh my God! Stax with a clutch play. They hunt him into the sewers, but his reaction time is too good. We criticized him a little bit earlier. That was a good reaction. That was incredible. And so now it's going to be a spike site over here on to B. We've got the rest of PRX coming around. They make this work. It's going to be tough. Guns are not great. Just a Sheriff, a Spectre, and a Phantom. Viper's Pit, though, here for DyAC. See if he wants to invest it. Ooh. DyAC takes Stax out. Got Buzz here with some peeks. Pop flash, and there it is. The tactics are so good from DRX. All it is DyAC left over, and then there's none. 12 to 10. Can PRX bring this into overtime, or is DRX just one round away from walking out of this best of 3, winning 2-0? Mình bảo mà cái đội hình hai duelist này mà bắn bắn bên công lên này có 5 thì hơi mệt mà. Này mình có nói rồi mà. Không có map 3 đâu. Tao bắn này map 3 gì nữa. It's now or never. Yeah. Now or never here for PRX. Can they bring us those 2 wins? Let's not forget, you know, PRX, when they were up against the ropes, they made the mistake of overextending. They were too aggressive. They were light on that aggression. Something just takes a huge amount of damage. He's going to have to burn through to heal him up back to full. Can do that, but the armor's gone. That's a huge loss on you know, the player who's been pretty good for some of these opening kills for PRX. DRX is taking their time. They know they're so close to that finish line. Ngô Công Anh. 1k6 view KDC 1k like hả mấy ông FA. Cảm ơn Perry Nam nghe. Ông này giống nép cosplay này.
Before hitting a headshot, Jing gonna shut Buzz down. They're trying to come up the rope with the shorty. They just ôi DyAC, ôi able DyAC. to get one before DyAC gets another or two, excuse me. 12, 11. Mako takes out one. It's not 12, 11. has the spike. He's going to come down onto A. He's got to get behind the pillar. Viper's pick comes up. Can Mako clutch this out? Who else but Mako? Pressure, but they're not entering the Viper's pit. There's a lot of spots he could be lurking at. They're going to try to set it up. He's going to be actually hanging outside. You know. Spotted. He goes into the cover of the Viper's pit once more. 46 HP remaining. That was a bit of a risk. He took a lot of damage for that because he got spotted. Now they're going to try to push together. Is he going to be ready for it? Mako pokes back out. Oh. He gets Oh my one. God. He gets one. Oh. Oh my God! Clutch! That's it. DRX goes 2-0 against. Cái lồn đấy nhở. Cái lồn đi đấy nhở. Đó, phát đây Forsaken nhìn thấy rồi mà. Aura của chúa. Cảm ơn Perry nghe. Cái lồn đấy nhở. Ôi cái địt con mẹ mày đùa. Đéo tin được luôn. Đéo tin được luôn đấy. Fuck man. Oh my god. Vãi ồn post số 1. Địt mẹ mày, bọn bố mày là số 1. Đồn là sao có những chuyện trùng hợp nó thể xảy ra được liên tục như thế được nhỉ? Mày nó phải có cái gì đấy chứ nhỉ? Ôi rồi. Thôi chắc nghỉ tí bắn rank anh em ơi. Xem thế thôi. Trận sau xem chán vào mẹ được. Thôi, hẹn gặp anh em tí nữa bắn rank nha. Giờ chắc mình đi nghịch ngợm tí kiếm gì ăn uống các thứ. Chuẩn bị đồ ăn tối cái. Bye bye.